guys, so welcome back to my English class. So now I'm gonna guide you your previous lesson. Chào các bạn nhỏ nhé. Bây giờ cô giáo sẽ giúp các em ôn tập lại nội dung bài chúng ta vừa học ngày hôm nay ạ. Unit 2, activities in a day. Activities in a day. Now, let's listen and repeat after me. Activities in a day. Activities in a day. Wake up. Wake up. Brush your teeth. Brush your teeth. Brush my teeth. Brush my teeth. Wash your face. Wash your face. Faster, nhanh hơn một xíu nhé. Wash your face. Wash your face. Wash my face. Wash my face. Wash my face. Okay, now let's read aloud all the phrases on the screen. Các em sẽ đọc tất cả các cụm từ trên màn hình thật to cho cô nào. Good. Wake up. Good. Brush your teeth. Brush my teeth. Good. Wash my face. Wash my face. Okay. Let's move on next part. Chuyển sang phần tiếp theo ạ. Have breakfast. Have breakfast. Have breakfast. Have breakfast. Rất nhiều bạn không bật được âm của từ breakfast. Các bạn quan sát và nghe thật kỹ nhé. Have breakfast. Have breakfast. Cô giáo đọc nhanh và có ngữ điệu này. Have breakfast. Get dressed. Get dressed. Cái từ dressed là có đuôi ed ở đây, các em sẽ đọc bật âm t ở cuối nhé. Get dressed. Get dressed. Go to school. Go to school. Now, let's read aloud all the phrases on the screen. Các em đọc to tất cả các cụm từ trên màn hình cho cô nào. Have breakfast. Get dressed. Go to school. Okay, that's well done. Now let's move on next one. Next part. Do your homework. Do your homework. Do my homework. Do my homework. Clean your room. Clean your room. Clean your room. Clean my room. Clean my room. Clean my room. Go to bed. Go to bed. Now guys, let's read aloud all the phrases on the screen. Các em đọc to các cụm từ trên màn hình cho cô nào. Okay, well done. Now, we'll move on. Practice the conversation. Chúng ta sẽ chuyển sang phần hội thoại nhé. Hi Tim, how are you? Good morning Tom, I'm great. What do you do in the morning? I go to school in the morning. What do you do in the afternoon? I clean my room in the afternoon. That sounds great. Goodbye. Bye. See you later. Các em dừng video của cô giáo lại và chúng ta sẽ luyện đọc cái bài hội thoại này thật là kỹ cho cô nhé. Rồi sau cô giáo sẽ kiểm tra nhé. Và chúng ta sẽ ôn tập về phần mẫu câu. Thì em muốn biết bạn em làm gì vào buổi sáng. Chúng ta đặt câu hỏi. What do you do in the morning? I go to school in the morning. Cái cụm từ go to school cô giáo để trong ngoặc đơn để các em nhớ rằng chúng ta có thể thay thế cụm từ go to school bằng các hoạt động khác. Ví dụ như là brush my teeth, hay là have breakfast, hay là get dressed, vân vân. Được chưa ạ? Đã chuyển sang mẫu câu thứ hai. Đó là khi em muốn biết bạn em làm gì vào buổi chiều, đã có câu hỏi What do you do in the afternoon?
What do you do in the afternoon? I do my homework in the afternoon. Chúng ta có cụm từ do my homework ở trong hoặc đơn, và chúng ta có thể thay thế cả bằng các cụm từ khác, ví dụ như là read a book hay là listen to music, vân vân. Và một câu hỏi cuối cùng đó là khi các em muốn biết bạn mình làm gì vào buổi tối, chúng ta đặt câu hỏi What do you do in the evening? Và chúng ta sẽ trả lời với cấu trúc I watch TV in the evening. Và cái cụm từ watch TV chúng ta có thể thay thế bằng các cụm từ khác, ví dụ như do my homework, hay là help my mom, hay là read a book, hay listen to music, vân vân. Được chưa ạ? So, that's all for today. Bye bye guys. Tạm biệt các bạn nhé.